Alright, chem time. Okay, so chemistry. So the last time we talked about states of matter, heterogeneous and homogeneous systems, compounds and elements, and ideal gas law. Did we talk about compounds and elements before? No, oh, we haven't. Okay, bữa trước mình nói về trạng thái vật chất nè, những hệ đồng nhất và hệ không đồng nhất nè, khí lý tưởng, vân vân. We didn't talk about compounds and elements. Okay, so let's do compounds and elements now. So it should be easy. So what is compound and element? So for element, so an element, it's basically a single name of an atom. Một cái tên đơn lẻ của một cái nguyên tử nha. Like for example, elements, carbon, nitrogen, oxygen, hydrogen, something like that. But nguyên tố này is basically a single name, for an atom. A single name for a type of atom, let's say. Một cái tên đơn lẻ cho một cái loại nguyên tử, like a type of atom, a single name for an atom. Like for example, you have carbon, C, you have hydrogen, which is H. Alright, so these are elements. We have, how many elements are there in the periodic table? Trong bảng tuần hoàn có bao nhiêu cái element gì? Periodic table, how much is that? Cho các bạn tuần hoàn, well, right now it's about 120 something. Bây giờ phải 120 mấy. But of course you don't need to remember that many. Okay, you just have to use about 20 elements, the first 20 elements in the table. Mình chỉ phải sử dụng khoảng 20 cái elements, 20 cái nguyên tố đầu tiên trong bảng tuần hoàn thôi. And that's all you have to know, really. That's what you have to work with. So why do we call this one a periodic table? Tại sao lại nói là một cái bảng mang tính chất mà nó chu kỳ, periodic? Because everything comes back. Cái gì nó cũng sẽ quay ngược lại. Everything comes back, like a cycle, you know, như một cái chu trình vậy đó. We call it a periodic table because of that. Now, so compounds. I remember we didn't talk about compound before. Compound is made out of at least two elements. Được tạo ra từ ít nhất hai nguyên tố trở lên. It's made from at least two elements. It's made from at least two elements. So we should always see an example. For example, ammonia, NH3, C4H8, for example. These are made from at least two elements. If you want to, we can do other things. Glucose, for example. At least two elements, we have a compound. But do you remember the verb to compound, right? To compound, what does to compound mean? To compound is a verb that means something that happens together, often bad things. Những điều mà tệ nó thường xảy ra cùng lúc, giống kiểu mà gì ta? Cái xưa thường xảy ra cùng lúc với nhau. Phục bất trùng lai, họa vô đơn chí. To compound, yeah. So that is compounds and elements. Okay. Not much to talk about, really. Now let's go to atomic structure. Atomic structure.
This is a brand new, totally different apart atomic structure. Những ngân hàng nha. Atomic structure. Cấu trúc của nguyên tử, atomic structure. So we have elementary particles. Này là tính từ cho element. This is an adjective of the word element. Elementary particles. Những cái tiểu thể mà cơ bản và những cái thứ mà nó nhỏ nhỏ xinh xinh cơ bản. So we have what? Of course we have protons. We have electrons. And we have neutrons. Okay, these are the elementary particles. You do not have to know more than this. Không cần phải biết nhiều hơn đây đâu. Còn thì bây giờ nó ra đóng cái hạt lạ lùng. We know a lot more than this. Elementary particles. But right now this is what you need to know. Okay, so atomic structure. You need to know about the structure of the atom. So you have the nucleus. Nucleus. Cái hạt nhân nguyên tử, you have nucleus. When you have a nucleus, what's inside the nucleus? Bên trong cái nhân nguyên tử có cái gì? Yes, we have protons. So we have protons. The protons bear the positive sign. Cái proton nó bears, nó mang cái điện dương, it bears the positive sign. Proton bears positive charge, a positive sign. Or we can call it a positive charge. Điện tích. Nó chỉ là điện tích dương. Proton nó là điện tích dương. It bears a positive sign of charge. Electrons, they bears a negative sign of charge. Neutrons is neutral, so no charge. Đương nhiên neutral nó sẽ trung tính. Neutral is neutral, so no charge, không có điện tích gì hết luôn. Okay, so inside the nucleus you have neutrons and you have protons. You have protons and neutrons. However, something you must know is that there are electrons flying around. The electron flying around it randomly. Okay, there are electrons flying around the nucleus. Electrons orbits. The orbits is a verb to orbit. Orbits around the nucleus. Randomly. Mình phải nói là nó di chuyển sao? Di chuyển theo quỹ đạo mà nó ngẫu nhiên đó nha. Tức là nó không có nằm một chỗ đâu, một cái đường đâu, nó cứ ngẫu nhiên ra xung quanh. So it's randomly orbits around the nucleus. You don't know exactly where they are, but they just follow some parts. Nó sẽ có những cái vùng mà mình có thể dễ dàng kiếm được nó chính gọi là orbitals. So
They are regions where you can find electrons. They are called orbitals. Tiếng Việt là orbital, tiếng Anh là orbitals. Vâng, đại học đi vậy nha, orbitals. Những cái vùng mà thấy được nó, tức là nó đi theo một cái quỹ đạo nhưng nó không theo một cái quỹ đạo nhất định nào cả, nhưng mà nó có cái vùng mà nó hay thường ở đó thì nó gọi là cái orbital thôi. There are regions where you can find electrons. They are called orbitals. Okay. So in a neutral atom, the number of electrons is equal to the number of protons. Of course, trong cái nguyên tử mà nó trung tính thì sao? Thì cái số lượng mà electron nó sẽ bằng số lượng protons. However, how about the number of neutrons? It can differ, okay? Cái số lượng neutron nó có thể khác biệt nha, nó có thể khác biệt. The number of neutrons inside the nucleus can differ. Có thể nó khác biệt nha, nó không có thể có một lúc nào phải bằng đâu nha. Not always they have to be the same. So what do we have here? Helium 4-2. Đây là cái nguyên tử mà helium 4224 vậy đó. We call them helium 4-2. Okay. So that leads us to the next bit. That is atomic number and mass number. Và điều đó nó dẫn đến chúng ta đến một cái điều khác. Nhưng mà trước khi mình đến điều đó, before we go to the next thing about atomic number and mass number, I need to tell you that electrons are extremely lightweight. Electron nó cực kỳ nhẹ, gần như cái mass nó không đáng kể. Electrons are much smaller. They're much smaller or lighter. One moment, please. Are much smaller and lighter than protons or neutrons. In fact, an electron is only 1/2000, something like that, of a proton or neutrons. Thường cái cân nặng chỉ bằng 1/2000 thôi á, 1/2000 của cái proton hoặc là của cái neutron thôi. Tức là hai cái này nó gần bằng nhau về cân nặng. So proton and neutrons are very similar in size and weight. Okay. Okay. So now it leads us to the next question. We have atomic number and mass number. So we have atomic number and we have the mass number. Oh no, I should write it the other way. Viết ngược lại đúng. We have the mass number here
atomic number. Okay, so for example, here we have an X element, so the mass number is A, the atomic number is Z. Nếu chúng ta có element X chẳng hạn, một cái nguyên tố X nào đó, thì cái nguyên tố đó nó sẽ có cái khối lượng mass của nó là A, và cái số hiệu nguyên tử của nó sẽ là Z or Z if you want to. Now, for example, in the case of helium, ví dụ trong trường hợp helium thì sao? This one is atomic number is 2 and mass number is 4. What does this number also mean? Cái số này nó có ý nghĩa như thế nào các bạn? So atomic number tells it tells you what? Tells you how many protons there are. Tells you how many protons there are. Cái số atomic number nó nói mình biết được là có bao nhiêu proton trong cái nguyên tử đó. How many protons there are in that atom. The mass number tells you. The mass number is basically what? It's the number of protons plus the number of neutrons. Nó là cái số lượng mà protons cộng số lượng neutrons. Why do we exclude electrons? Tại sao chúng ta lại không tính vào electrons? No, because electron are extremely lightweight. Tại vì electron nó rất là nhẹ, tí nó gần như không đáng kể luôn. Cho nên khi mình tính cái số khối lượng của cái nguyên tử một cái loại luôn, không tính vào electron. Tại vì em phải tính, nói chung là có 3 loại hạt đi, thì tại sao lại không tính vô cái electron khi mình tính mass? Tại vì cái electron nó nhẹ quá, nó quá nhẹ, quá không đáng kể, cho nên mình không tính vô. We do not count electrons in there because when we calculate the mass of the whole thing, we should calculate the 3 things, right? But why just proton and neutrons? Because electrons are much smaller and lighter than proton and neutrons, so we can leave it out. Alright, we can leave it out. Now, so what happened? So what happened when we have something, an atom that is not neutral? Nếu chúng ta có một cái atom mà nó không có trung tính thì sao? A lot of the cases we have those things. Like for example, when atoms are not neutral, they are called either cation. Cái này là cation đó nha, nào là cation. Cation. It is pronounced like cation. You have to be very careful. Cation. Either cation or anion. Cái việc là anion, cation, mà tiếng Anh là cation and anion, ok? Những âm khác nha. Cation and anion, ok? Positive atom. Anion is negative atom.
example, let's say when you have calcium, 40, 20, for example, and when they lose 2 electrons, khi nó mất đi hai electrons, when they lose 2 electrons, they become calcium ions, or we call them calcium cation as well. Another example is when Cl, for example, 35.5, 17, gain 1 electron. Nó nhận được gain 1 electron. They become chloride anion, chloride, okay? So these are examples when atoms are not neutral. Đó, những cái ví dụ khi mà cái nguyên tử nó không có neutral. Biến thành ion thì nó gọi là gì? We are called cation or anion, okay? This thing happens a lot. Cái điều này diễn rất là nhiều luôn á. Okay, and then what? Alright, so we should talk about isotopes now. The next one is isotopes. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về đồng vị. I think we did talk about isotope before in the last lesson, did we? Mình có nói về isotope rồi. Okay, we did talk about isotopes already. So isotopes are atoms that has the same proton but different neutron number. Những cái nguyên tử mà nó có số proton giống nhau, tức là cùng số Z, nhưng mà cái số lượng neutron là khác nhau. Một số nó bị phóng xạ, some of them are radioactive. Okay, so we did talk about proton isotope before. We did. Now let's go to electronic structure of atom of different elements. Nhưng mà để làm được cái này phải học bài tuần hoàn. But to understand this one, you need to go through the periodic table, okay? So it's better if I just erase everything now. I hope my viewers won't say that I erased the board too slow. Because when there's an observation of a teacher, sometimes they say something silly like that, you know? Đôi khi dự già giáo viên nhiều khi có những người rất kỳ cục, họ nói những câu như vậy. They're just terrible. They are terrible people everywhere, so... Okay, let's talk about the periodic table now. By the way, so who think of a periodic table? It's a Russian name, một cái tên tiếng Nga. Vladimir Mendeleev. Basically, it's made by Vladimir Mendeleev. Ông Mendeleev thôi. Vladimir Mendeleev. Okay, it's made by Vladimir Mendeleev. I think maybe his first name was something else. I don't know. Maybe can be anyone. Just Mendeleev. Okay. I don't remember very well. We have Vladimir Mendeleev, and now we have Vladimir Putin. Just joking. Okay. Now, like I said before, why
is it called periodic table? Because everything follows the rules and it comes back to the original point. Mọi thứ nó theo cái luật. It comes back to the original point. Nó sẽ quay ngược trở về cái điểm bắt đầu. Like a cycle, như một cái chu trình vậy. That's why we call it a periodic table. You do not have to know too much. Just maybe the first 20 elements. You can read it, cỡ 20 nguyên tố đầu tiên là đủ rồi. Okay. So we have what? So I'm just gonna go through you a little bit. So we have something here called period, chu kỳ, and this is group, nhóm và chu kỳ. So periods and group. So we have many groups and they all have their names. Một cái nhóm nó đều có cái tên riêng của nó. We have group 1A, group 2A, from here we have the what's it called? Transition elements. Okay, mấy cái nguyên tố chuyển tiếp. Cái chỗ này sẽ nguyên tố chuyển tiếp. So we have transition elements here, and then we continue with 3A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, and finally we should have the 8A. Okay. So each groups has their names in the table. Mỗi cái nhóm này đều có cái tên riêng của nó cả. So group 1 is called alkaline metal. Alkaline metal. Những kim loại kiềm. Alkaline metal. Nó vào nha. Alkaline metal. Tại sao nó gọi là kim loại kiềm? Why is it called alkaline metal? Because when you put them in water, they become alkaline solution. Khi mình cho những kim loại kiềm này vô nước, nó sẽ thành dung dịch kiềm. Ví dụ NaOH, KOH chẳng hạn, ngay lập tức luôn. Cho nên mình phải đặt tên lấy kim loại này là kim loại kiềm là như vậy. We call this alkaline metal because when you put them into water, they dissolve immediately. Ngay tức khắc luôn. They become alkaline solution. Okay. What do we have? We'll go through them later, okay? But now, group 2A is called alkaline earth metal. Kim loại kiềm thổ, thổ là đất. So, earth, alkaline earth, why? First thing is because when you put them in water, they become alkaline solution. The second thing is, you can find these elements in the earth, deep in the earth. Mình có tìm thấy được những nguyên tố này rất là sâu trong lòng đất, trong những cái mỏ. For example, calcium, magnesium, barium, something like that, you know. And here we have the
transition metal. Những kim loại chỉ chuyển tiếp, transit, transition metal. These transition metals are often colored. Nó thường có màu. Colored. We have a lot of them like copper, đồng, Co, copper, gold, vàng, Au, silver, bạc, Ag, Ag, platinum, Pt, platinum, cobalt, Co, cobalt, and then some other things, zincs, Zn, something like that. Okay. So let me go through the periods here, okay? Mình sẽ đi qua cái period luôn. I think I'm terrible at drawing like something like this. But anyway, so period. We have period 1, period 2, 3, 4, and so on. Còn nữa nha. Cái period nó nói về cái gì? Về cái loại mà orbitals bám xung quanh cái atom đó. Nó có bao nhiêu cái tầng orbitals bám xung quanh cái nguyên tử đó. Tầng 1, lớp 1, lớp 2, lớp 3, lớp 4 như thế này. So the period tells the layers. The period tells you the layers, những cái tầng of orbitals around the atoms. The layers of orbitals around the nucleus. Những cái tầng orbitals bám xung quanh cái hạt nhân nguyên tử, nó gọi là periods, chu kỳ. So let's start with the first one. We have hydrogen. 1, 1. Okay? Hydrogen is an exception because it is not an alkaline metal. It is actually a non-metal. Phi kim. Phi là không. Kim loại, không phải kim loại. Non-metals. It's actually a non-metal, but it lies in group 1. Nó nằm ở nhóm 1. Nhưng mà nó lại không phải alkaline metal nha. It is not, hydrogen is not an alkaline metal. It's a non-metal, okay? So next one you have, there's nothing in there, but you have here, helium. Helium. Nhắm vào nha. Helium. So it lies in the last group, and what is the name of that last group? The name of that last group is the noble gas. They are called noble gas. Khí quý tộc. Noble gas. Why is it noble? It's because it's called noble gas because they do not react with anything. Giống như quý tộc nó không thèm chơi với ai khác. It's like noble people, quý tộc. They do not react with anything, không thèm chơi với ai. Cho nên nó gọi là khí quý, chứ không phải là khí hiếm. Không có hiếm đâu. It's actually not rare. In the Vietnamese program, we call it rare gas. But these things are not rare, okay? You can find it everywhere.
có thể tìm thấy bất kỳ nơi nào. Even though they are just a small percentage, dù rằng nó chỉ có một cái tỷ lệ phần trăm nhỏ, but they are not rare, không hề hiếm nha, nó chỉ có quý thôi, nhưng không hiếm. They are only noble because they do not react with anything. Okay? Do not react with anything else. That is something you have to understand, okay? Helium. Now, we move on to the third one. Các bạn chỉ cần nhớ được 20 cái nguyên tố đầu tiên thôi. Just need to know the first 20, okay? The third one is lithium. Lithium. Nhớ là thường cái này những năm đầu nha. Normally it's stresses on the first syllable, okay? First syllable, cái âm tiết đầu tiên á. Okay, lithium. So this is the first alkaline metal. Đây là cái loại kiềm đầu tiên luôn á. Lithium. The first alkaline metal. Group 2. Next one is beryllium. Beryllium. It's 8-4, I think. Beryllium. Khoảng 8-4, that's something like 8-4. Beryllium. Lithium. Hydrogen. Helium. Okay, beryllium, and then the fifth one is here. It will be boron. Boron. Give it a boring. It's boron, not boring. Okay. Boron. It's 10-5. Đó, cái số này gần như lúc nào cũng gấp đôi đó. Its A is almost always double of the Z numbers. You know? Boron. Group 4A, we have the first element, that is carbon. Carbon is 12-6. Và đương nhiên mấy cái này nó sẽ từ từ tính phi kim nó nhiều hơn. As you go from the left to the right, they become less and less metal. If you go from the right to the left, they become more metal, right? Từ bên phải qua bên trái trở nên là metal nhiều hơn, kim loại nhiều hơn. From the left to the right, they become less metal, trở nên ít kim loại hơn. Or they become more non-metal, trở nên phi kim nhiều hơn. Okay, so carbon. Okay, group 5A, we have nitrogen. It's 14-7. Nitrogen. Not nitrogen, okay? Nitrogen. Nitrogen. 14-7. And the next one, you have group 6A, we have oxygen. Oxygen 16-8. Oxygen 16-8. And group 7A, there's a name for it. Nhưng có cái tên nhá. They are called halogens. Halogens. What is halo and gen? So halo means it's produce salt. Salt producing. Sản sinh ra muối. Sản sinh ra muối. Salt producing. Gen means generate. Sản sinh ra, you see? Sản sinh ra. Generate, sản sinh ra. To make. Thì tức là những nguyên tố này nó sẽ sản sinh ra muối. Sản sinh ra muối đó. Like for example, you have here, what's the first halogen? Not chlorine, because chlorine is here. The first halogen is what it's called. Fluorine.
also has the highest electronegativity. Remember? Fluorine cũng có cái độ âm điện cao nhất nguyên cái bảng này luôn. Nhớ không? Hôm bữa trước mình học này. Okay. And then the second noble gas. Cái khí quý thứ nhì. Khí quý thứ nhì, noble gas thứ nhì. Đó chính là something that has 10, 20. What is that? These kind of lights are made of those kind of gas. Cái đèn được làm từ cái khí đó. Neon. It's neon. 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 Biết neon không? Neon. You know why we make lights out of neon gas? Because it doesn't react with anything else. So the electrons can fly from like this side to another side easily. Cái electron có thể bắn từ cái điện cực này qua điện cực khác của cái đèn một cách dễ dàng, tại vì cái khí nó đâu có phản ứng cái gì đâu. Cho nên là môi trường rất là dễ dàng để nó bắn cái electron từ cái điện cực này điện cực kia, nó rất dễ dàng luôn. Okay, neon. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 10 already. Okay, so we have the third alkaline metal, which is sodium. Not natrium, okay? It's sodium. And I'll explain why it's called sodium. Okay, 11, 23. Now the numbers are different, not 22, not 22 nha, 23. It's 23. Why is it called sodium? Because soda means salt. Nói chung cái nguồn gốc của nó từ nhiều cái ngôn ngữ khác nhau nha, chứ không phải cái một ngôn ngữ đâu nha. So there's the name come from different sources, not just one language, okay? So salt. We got this element from salt, that's why we call it sodium. Mình có được cái nguyên tố này từ cái muối, nhưng mình gọi nó là sodium. Thì NaCl mà muối thì lấy cái na ra đặt lần sodium. Nhưng chỉ có tiếng Anh nó mới có cái từ sodium này mà thôi. Trong các tiếng khác nó toàn là natri, natrium, natri gì đó mà. Only in English the name is sodium, but in other languages it's natri something. Yeah. Okay, I would like to mention the fourth alkaline metal, which is potassium. It's 19 and 39. This is called potassium. Why is not gallium but potassium? There's a reason for the name, you know. Có lý do cái tên. So hot, ash, cái chum, the pot, and the ash to burn in there. Cái chum cộng với cái tro tàn trong cái chum, khi em đốt vàng mã thứ cái chum á, xong rồi á mấy cái tro trong đó nó chứa cái gì rất là nhiều kali nitrat, KNO3. Ta lấy cái KNO3 ra, ta tìm được cái nguyên tố đó, ta gọi là potassium. So when we have pot and we burn things in there, the ash contains a lot of potassium nitrate. They contain a lot of KNO3. So of course we got that element out, we call them potassium because of that, okay? There's a reason for that name. And it's good to remember through stories. Có lý do cho mấy cái tên mà đương nhiên tốt nhất là nhớ dựa vào câu chuyện. Okay? Potassium. Now, let's go back to sodium. Okay? So we have the next one is magnesium. Well, 24.
Magnesium. Magnesium. It sounds like magnet, right? Nghe như là magnet, nghe như là cái nam châm nhưng thực sự không liên quan gì đó. But there's no relation. Magnesium. Magnesium. Giờ tiếng Việt là magie. But it's linked to the French language, you know. Nó liên quan tiếng Pháp mà cho nên là magie. But in English it's magnesium. Magnesium. Thầy khuyên là em nên coi là tụi đi cách đọc mấy từ này hết nha và phải luyện tập thường xuyên mấy từ này. My advice is try to look at dictionary and try to pronounce these names daily and you will get it. Okay. Alright, magnesium. Okay, next one we have 2713. That is aluminum. Aluminum or nhôm. Aluminium. So in British English we call them aluminium. The tiếng Anh giọng Anh gọi là aluminium. But in American English we call it aluminum. Okay. Basically, that's just it. Okay, nhôm. Okay, next one is 28, I believe. What's the next group for element? Cái gì mà trong cát? Something you can find a lot in sand, glass, thủy tinh, cát. Say. Thủy tinh, thủy ngân. No. Cái gì mà trong mấy cái chip bán dẫn đó. Trong cát, trong chip bán dẫn, trong thủy tinh. Silicon. Si. We call them silicon. Silica. You can find them in glass, in sand, and in silicon chip. Mấy con chip silicon. Chip bán dẫn. Silicon. Okay, silicon. Okay, next one we will have 1531, I believe. This is phosphorus. Phosphorus. The sixth one will have something called S, which is 1632. This is called sulfur. Sulfur. Cái việc là lưu hình đấy. Sulfur. S stands for sulfur. Okay, sulfur. Lưu hình có màu gì? What's the color of sulfur? Remember? It's yellow, like earth. Cái vàng như đất vậy đó. What time is it? Oh, it's 11 already. My phone should record the second one already. So. Yeah. I have to check all the time. It still works. Okay, sulfur. Okay, bear with me, please. We'll go through with the next one, or maybe you should take a break. Can you see it? Okay, let's take a break, okay? 5 minutes. I'll talk to my friends. Let's take a short break. Okay, let's go back to what we're doing now. Okay, back to my periodic table. We were here, sulfur, right? Now, so the next element is something you know already. It's chlorine.
chlorine. And the number is 1735.5. 35.5 and 17 chlorine. And this is a very important halogen because the chlorine rất là quan trọng đó. Because we use them a lot in daily life, dùng rất là nhiều trong đời sống. To make bleach, tạo ra cái bleach, cái thuốc tẩy. To clean our rooms, to clean the swimming pool, to use in industries, dùng những cái ngành công nghiệp. A lot. Chlorine is important. Now, so what is the next noble gas? We have 18, 40, 38. The next noble gas, I don't remember the name, is xenon. Okay, you check it out. Can you check the periodic table? What's the next one? The name of the elements. Okay, we have argon. Argon. Thank you. Argon. AR. It's argon. Okay, argon. And then potassium, and then the last one is calcium. It's 2040. Calcium. Calcium. Of course, there are more halogens. Like for example, we have bromine. We have bromine, and we have iodine. We have iodine, and we have bromine. But you do not need to know the numbers. Không cần phải biết số đâu. Basically, you just have to remember the first 20, okay? Chỉ cần nhớ được 20 cái đầu tiên thôi là đủ rồi. Là mừng lắm rồi. Okay. Just have to remember the first 20. So calcium, bromine, iodine, something like that. Okay. That is the periodic table. Now, let's go into details. Giờ mình đi vào chi tiết này. Electronic structure of atoms of different elements. Cấu trúc về electron, tức là cấu hình electron đó. So let's talk about electronic. Electronic structure. Cấu hình electron. So what does electronic structure tells you? Cấu hình electron nó nói cái gì? Nó nói lên được cái sự sắp xếp và số lượng electron trên từng cái phân lớp orbitals nhỏ bao xung quanh hạt nhân nguyên tử của từng nguyên tố. So electronic structures tells you how the electrons are distributed. How the electrons are distributed là thế nào? Những cái electron nó được phân bố among the different suborbitals. Of an atom or an element. Nó nói được cái electron sẽ được phân bố thế nào xuyên suốt nhiều cái orbitals nhỏ hơn khác nhau của một cái nguyên tố hay một cái phân tử hay là một cái nguyên tử. So we have different suborbitals which is smaller, like for example we have one s orbital. Next one we have 2s orbital.
We have 2s orbital. I'm allergic to this smell. So. Okay, 2s orbitals, and then next one we have 2p orbitals. Why am I drawing them up here? Tại sao mình lại vẽ cái cục này làm như này? Tại vì càng lên cao cái mức năng lượng của từng cái orbitals càng lớn. I draw it like this because as you go on, the energy level increases. The energy level, cái mức năng lượng của nó tăng lên. The energy level keep increasing as you go on. And so on, you know. The energy level keep increasing. Cái mức năng lượng nó càng ngày càng tăng lên thì các orbitals nhỏ nhỏ như thế này. So how does the periodic table has anything to do with electronic structure? Vậy thì cái bảng tuần hoàn nó có gì liên quan? Có không? Có liên quan đến cái cấu hình electron không? Well, the group that the elements belongs to, cái nhóm mà cái nguyên tố này thuộc về, it tells you what does it tell you? Cái nhóm thuộc về nó nói là cái gì? Cái số lượng electron ở cái phân lớp ngoài cùng. So basically, I'll just sit down. Group tells you the number of electrons in the outermost shell of an atom. Đó, cái nhóm đó nói các bạn biết được là cái số lượng electron nằm trong cái phân lớp, cái shell ngoài cùng của một cái nguyên tử. Like for example, let's take carbon for example. Carbon 12, 6. Okay, so it belongs to group 4, right? And you know that the Z number is 6. So it means 6 protons and 6 electrons. Nên cái số Z là số 6 đi, thì tức là có 6 proton. Và này là neutral atoms, phân tử trung tính, cho nên nó cũng có 6 electron luôn. So it means you have to fill in 6 electrons, mình phải điền vào 6 electrons. So first thing first, 1s. So anyway, so for 1s, you have to fill in 2 electrons, 1 up, 1 down. Tại sao nó lại phải lên xuống như này? Why does electron has to go up, go down like this? Because electrons bears a negative charge. So 2 electrons at the same place, they will repel each other. Nó là mang điện âm nha, cho nên 2 electron ở cùng một cái chỗ như này nó sẽ đẩy nhau đi theo cái chiều khác nhau. So 2 electrons at the same place, they will repel each other. Repel. Nó sẽ repel each other, nó sẽ đẩy nhau ra. So you have 1s2. Okay. As you move on, you have something called 2s orbitals. So you have 2 more electrons to put in there. So 4 already. Now you have the p2p orbital. Okay, so it means you have 2 more, right? Có 2 electron nữa. The question now is how do you fill in the p? Cái câu hỏi đây là làm cách nào mà em điền vào cái p này? So nó theo một cái quy tắc, nó là quy tắc bán bảo toàn. So they follow a
rule is like this. Always half fill the electron first. Always half fill the orbital first. Luôn luôn điền vào một nửa và những cái orbitals. Sau đó rồi mới điền vô cho hoàn toàn. Always have fill the orbital first. I think it's called Hund's rules. Quy tắc của Hund's. Hund's rule, I think. Always have fill the orbital first. Okay, so that's why you have to be 2 here. However, let's look at another case. Bây giờ nhìn một trường hợp khác xem. What about fluorine? 18 and 9. So 9 electron, isn't it? In. So you should have 1s2, 2s2, that's 4. Cộng 5 cái nữa, you have 5 more. So P, it's like 6 available spots. P nó có 6 cái chỗ để mà điền vô. So first, always have fill the orbital first, okay? Luôn luôn điền vào nửa trước. So 1, 2, 3. So you have 2 more, right? Còn 2 nữa. And then fill here. Và đây là cái electron cuối cùng mà mình điền vào. This is the last electrons you put in there. So you have 5. Isn't it? So count together. This one you have 7e, right? 7 electrons. That's why fluorine is in group 7a. Đó, lý do tại sao mà cái fluorine nằm ở nhóm chia lên nhóm 7 là như vậy. Tại nó có 7 electron lớp ngoài cùng. Now, the situation can become a bit more complicated as you move on to like bigger ones, you know. Cái tình huống nó sẽ trở nên phức tạp hơn nhiều nếu mà mình đi đến những cái nguyên tố mà nó bự hơn, có số lớn hơn. Like for example, let's take bromine for example. 9 cộng 7, 9 cộng 17 là 8, 5. So 9 to 17 is plus 8 is 25. I don't need to care about this number because I know it's 50. Okay, tôi biết là số 50 nhưng mà okay này 25. Okay. So how do you know how to draw the electronic structure of bromine? Giờ sao biết đây? Bromine nhóm 4, không nhóm 7A, chu kỳ 4. The situation can be very difficult because you don't know what orbital will come next. Mình không biết được là cái orbitals nào nó sẽ tiếp tục đằng sau mấy cái này. Cho nên cái tình huống sẽ rất phức tạp nếu mà mình phải biết những cái nó có cái số Z nó quá lớn. So for this element that has a high Z number, it can be very difficult to know what else will come after, like 2p something. Chúng ta có quy tắc mới. We have a new rule. It's called Aufbau principle, or let's just say Aufbau rules or principle, whatever it's called. Một quy tắc mới gọi là Aufbau, hay còn gọi là build up. Tiếng Đức thôi mà. Aufbau in German, build up in English. Thì sao? We always start with one S, right? Lúc nào bắt đầu bằng one S đây? For the second, we have 2S and 2P, right? Hàng thứ hai chúng ta có 2S, 2P thôi. Hàng thứ ba, for the 3, we have 3S, 3P, and 3D orbitals. Cho cái hàng thứ ba thì chúng ta sẽ có D nữa. For the third
orbitals, we have 3s, 3p, 3d, right? For the fourth, we have 4s, 4p, 4d, and 4f. For the fifth one, you have no more. Từ cái hàng năm trở về sau nó không có cái gì mới mẻ cả. There's nothing new after this one. I shouldn't go more because I think that's enough. Okay, always go like this one. Đi theo đường như này. First, go from here. You start from here. Bắt đầu từ đây. Đó, đi hướng này. Go here. So 1s. 1s, 2s. 2p, 3s. 2p, 3s, and then 3p, 4s. Nhớ nha, 3p, 4s, xong cuối cùng lại quay về 3D. It come back to 3D here. And then 4p, 5s. So it's like this. 1s, 2s, 2p, 3s, and then 3p, 4s, and then 3d, 4p, 5s, and then start again from here, you go this way. 4d, 5p, and 6s, right? And then tiếp tục như thế. There might be 7s here, but we have never seen 7s. Chưa giờ thấy 7s luôn đó. Never seen it. So 4f, 5d, 6p, and so on. etc. So what does off-bow based on? Cái principle, cái thuyết này nó để làm gì? Nó xây dựng cái orbital dựa vào cái mức độ tăng dần của cái năng lượng của nó. So basically they build up according to the energy level of the orbitals. So it means 1s is the lowest, and then you go on, it increases, and increases. It increases from the left to the right. Nó gia tăng từ bên trái sang bên phải, right? So this is how we build it up. Okay. Now, so let's look at a case of bromine. Mình nhìn vào cái trường hợp bromine xem. Okay, let's look at bromine. It's 25, 50. Okay, try to do this one. One S2, yes. 2S2, and then what shall I write here? 2p6 because 10, right? So how should I write? This side. Up, down. So up. Bà phải half fill trước nha. You must half fill it first. And then down. Xuống. So that's 10 already. What's next? 3s2. 12, so 12 already. What's next? 3p6. 1, 2, up, down. So that's 18 already. 18 rồi. So what's come next?
for S2. So that is 20 already, 20 đó. So 3D5. So remember, D there are 5 square. Cái orbital D nó có 5 cái đàn gen, nó có 5 cái vuông lận. Nó chia là 5 khúc lận. So 3D5. Okay, the trick is how to put the electrons in here. Bây giờ làm sao mà okay, up all, right? Up, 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 right? Are you sure? Are you sure? Are you super else? When I ask you, are you sure? Not so sure. Are you sure? Chắc không em? Are you sure about it? Okay. Okay. True. But not enough. Okay. This is just a way to do it. Okay, try something else. Bây giờ thử cái khác đi. Try calcium. Try calcium. Oh no, this is easy. I need something harder. Plus 5 is 33 and 67, I think. I think 67. Right, thử iodine xem. Try iodine. I think 33, 67. So, when it's really long, we can write it according to the noble gases. Khi nó rất là dài, mình có thể viết nó theo cái cấu hình của cái noble gas trước đó để tiết kiệm. Like for example, for this one, all of these things are the configuration of nguyên cái đống này. Nguyên cái đống này nó là 18, là nó là cái noble gas argon, right? So this one is argon. You can write like this: argon for S2, 3D5, right? Có thể viết tắt như này. You can write this one is basically 18 with argon. So you can write like argon for S2, 3D5, 3D5. Okay, now try iodine. Okay, let's make it simple for you. Argon, and then for S2, 18, 38, 18. So let's continue, please. 18 rồi đó. Okay, what comes next? What comes next? D, right? But we don't know exactly what D. 20 nè, thì 10D đi thì nó thành là 30. Yeah, I think it's 10D, right? Because you have like 20 here plus 10 is like 30. You still have 3 left. Còn 3 cái còn lại nó mình cộng nguyên đống lại. So up, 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 up. And then down, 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 down. What comes next? After 3D, you have 4P. 4P what? 3. Bye, man. Because here it's like 20, 30, and then 33, right? So how do you feel it in? Thì như sao? Just like this, right? Theoretically speaking, về mặt lý thuyết là vậy. But in reality, it can be different. Trong thực tế nó hơi khác chút xíu.
phải xếp lại nữa. Thì cái số ngoài cùng là không. I mean the outermost can be a bit different, so this one is just like, theory. Trên lý thuyết là như vậy, nhưng mà trên thực tế nó sẽ khác. Now, and if the structure of atom different elements, yes, we do have it. Mấy giờ ta? What time is it? Okay, 40 already, 11:40. So, we talked about period table already, and so already, okay. Good. Good now. So, I think there's something wrong because you see, iodine is in group is period 5, right? Cái iodine nằm ở cái period số 5 mới đúng, tức là cái nhóm cuối cùng phải là nhóm 5. So it means that the outermost shell has to be 5 something. So 5s. So there is something going on. Có cái gì đó sai sai. There's something going on, I'm sure. And also, bromine is in group 4, in period 4, right? So it means the outermost shell must be 4. Cái bromine ở cái chu kỳ 4, tức là cái phân lớp ngoài cùng nó phải là 4, là 4 cái gì đó. But we have it already here. So something is going on wrong. Có cái gì đó sai sai. Anyway, if we figure out something wrong, it means we're learning. Nếu mình có làm cái gì đó mà mình thấy nó sai rồi, mình thấy được nó sai thì là tức là mình sẽ học được. Còn nếu mà cứ thấy nó đúng hoài là chết luôn đấy. Ủa tại sao đúng hết mày đi thấp vậy? Why I wasn't right, but why I got so bad grades? Because you didn't learn from your mistakes. I don't học được từ lỗi sai đâu. Okay, that's group and period. What else do we have? We have transition elements. Okay, let's talk about transition elements now, or transition metals if you want. Nó nói là nguyên tố chuyển tiếp, nhưng thực sự nó là kim loại chuyển tiếp. So we have a lot of them. Ủa nó bắt đầu từ cái chỗ nào đó nhá? Chu kỳ 3, chu kỳ 4 nha, let me check. Does it start from the third or the fourth? 4. It starts from the fourth period. So you have copper, no, cobalt. Big term thôi nha, you don't need to know like more than that. Just need to know the name, cobalt. Cobalt. Nickel. Nickel, cobalt. You have Cu is copper, đồng, nickel, cobalt. So cobalt, nickel, copper. You have Ag, silver, bạc, silver. Au is gold. Gold. G-O-L-D. Gold. Phải gold nha. Gold. It's gold. Mn, it's manganese. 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 What else now? We have other things like zinc.
things. We have iron. Không đọc cái R nha. We do not pronounce the R sound there. Iron. We call it iron. Sắt. Iron. Sắt đồng kẽm. ET, it's platinum. Bạc kim, platinum, better than platinum. And I think that's all you need to know now. You don't need to know more than that, I think. So let's say most transition elements are colored. Nó có màu nha. Are colored. They are colored because they have the 3D. They have the d orbitals. Due to or because of their d orbitals. Do những cái orbitals d của nó mới ra được cái ví dụ nó có màu. Tại vì sao? Khi mà ánh sáng nó tới á, mấy cái này nó sẽ gây ra cái sự khuếch tán, một cái nó hấp thụ, xong rồi cái khuếch tán nó ra cái màu khác nhau. So due to the d orbitals, when light comes, khi mà ánh sáng tới, when light comes, it reflects or absorbs different wavelengths of light. So we have many colors. Tại vì sao? Khi mà ánh sáng tới á, do là những cái d orbital khác nhau, nó sẽ tạo ra cái vụ khuếch tán hoặc là nó absorb, hấp thụ. Nếu mình hấp thụ cái màu của ánh sáng đó thì sẽ không thấy màu đó. Còn khi nó reflect cái màu đó thì mình sẽ thấy cái màu đó. Nó sẽ hấp thụ hoặc là nó reflects, nó khuếch tán, nó phản chiếu lại những cái bước sóng khác nhau của ánh sáng. Bước sóng, wavelength, bước sóng. Nó phản chiếu những cái bước sóng khác nhau của ánh sáng. Đó lý do tại sao nó ra nhiều màu á. For example, if you see this object blue, right? It means that light coming to this object. What color are reflected? Cái màu nào bị reflected? It's blue. The blue color reflected back to our eyes. So that's why we can see blue color. Okay. What does it mean if we see white? Is it the white color that gets reflected? No, it's not. Màu trắng thực sự là gì? Là tổng hợp của tất cả những quang phổ màu đó. Nó reflect hết luôn á. Nó ra là cái màu trắng. Màu đen là khi mà chẳng có cái gì hết mà nó reflect cả. We see color black when everything is absorbed. We don't see anything reflected. That's why it's black. Thì tất cả mọi thứ bị absorb hết. Tất cả bước sóng các màu khác nhau bị absorb hết thì nó là màu đen. Còn tất cả nó bị reflect hết, nó phản chiếu đến mắt mình, nó cộng lại ra màu trắng. When everything is reflected, you see white. When everything is absorbed, you see black. Okay. Cái đó là định lý nha, that's it in physics. Now, what else then? Transition elements. So what do we use transition elements for? Chúng ta sử dụng những cái transition elements này để làm cái gì? So, you know, copper, what is it used for? Đồng dùng làm gì? Mang tính dẫn điện tốt. So copper
So most of these things conduct. They conduct electricity. They conduct electricity well. Nó dẫn điện rất là tốt. So most of these elements, they conduct electricity very well. So what? So they can be made into wires. Can be made into wires. Được biến thành là gì? Dây dẫn điện. So we have copper wires, dây đồng. So silver can conduct electricity better than copper, but because it's so expensive, nobody uses it as wire. Thật sự silver nó dẫn điện tốt hơn là đồng, nhưng không ai xài silver làm wires á, tại vì nó mắc lắm. Iron as well conduct electricity. But what do we use iron mainly for? Vận động iron là sắt dùng là say again. We use iron so we can build things. Dùng để xây nhà, to build houses. Yeah, để làm thép, sắt thép. We use iron to make steel. Iron to make steel. Để làm thép thôi. To make steel so we can build buildings. Mostly. How about gold and silver? Vàng bạc thì sao? Đồ trang sức. Và vàng bạc nó có giá trị về mặt tiền bạc, cho nên nó dùng để làm đồng tiền thương mại. So gold, silver, and platinum, we can use them as jewelry. Jewelries. Trang sức. Or we can use them as currency. Đồng tiền. Yeah, currency. Use them as money. Dùng để trao đổi buôn bán hàng hóa, and you can use them for exchange of goods, things like that. Okay. Zincs có thể dùng để mạ lên các bề mặt, mạ kẽm để chống oxy hóa. Zincs can be used as a coating. Làm như là coating, giống như là nó mạ lên một cái bề mặt nào đó. Coating on a surface. Mạ lên các bề mặt. Coating on surfaces. So to prevent, để phòng ngừa gì? Phòng ngừa sự oxy hóa. To prevent unwanted, không mong muốn, oxidation. Để chống sự oxy hóa mà không mong muốn. Because we don't want the surface to look bad, right? Không muốn cái bề mặt nó nhìn nó tệ, thì mình nên bao phủ một lớp kẽm. We coat it with a layer of zinc. For example, chromium. Yeah, chromium as well. Chromium is also used as coating. But chrome is very tough, very hard to break. Chrome nó cứng lắm luôn á, cho nên có thể dùng để giống như là làm vũ khí hoặc là làm các dạng công cụ mà chính xác. Chromium is very tough, very hard, so we can make tools with it. Là các công cụ, dạng công cụ to make tools with it. Yeah. Okay. Any question? Okay. My question is, where can you find these transition elements in nature? Trong thiên nhiên, sao biết được mấy này đâu này? Where can you find them?
Second, of course, in the soil, in the earth, in the soil, yeah, mostly. Đương nhiên lòng đất này. Alright. I think that's all about transition elements. There's not much to talk about it. Trong y học á, cái transition element này cũng có nhiều tác dụng. In medicine, transition elements also have several usage. For example, silver, what can you use it for? Bạc có tính kháng khuẩn rất tốt. Silver can be used as antibacterial. Tính kháng khuẩn rất tốt. They can kill bacteria very well. So they are antibacterial. Kháng khuẩn rất tốt luôn nha, mấy cái vụ nano bạc các thứ. This is antibacterial, so that's why we have nano silver, you know, nano silver. Copper. What is copper for? Nó là một cái thành phần rất là quan trọng của nhiều enzyme cơ thể. Very important. A very important part of enzyme in the body. Without it, you cannot have enough enzyme. Không có đủ nguyên tố đồng là hơi mệt nha, cơ thể sẽ rất mệt và nó hoạt động không tốt tại vì thiếu enzymes. Without enough copper, you would not have enough functioning enzymes, and you feel very tired, just like I am now. Okay. Okay. Cobalt. Cobalt is a very important part of vitamin B12. Một phần rất quan trọng của vitamin B12. Tại vì B12 gọi là cobaltamine. So we need cobalt as an important part of vitamin B12. Very important. Sắt để làm gì trong cơ thể? What do we use iron for in the body? Think about it. Okay, I'm gonna get my drink. Yes. So iron, what do you use for? Yes, nó nằm trong máu. Yes. What is the molecule? Phân tử nào với hemoglobin? So iron is a part of hemoglobin in red blood cell. Trong các tế bào hồng cầu. Hemoglobin in red blood cells, very important. Thiếu máu thiếu sắt làm được nha. Otherwise, we'll have anemia. But we'll talk about it later. Okay, what else? Manganese and zinc, we need them for the enzymes. Chúng ta cũng cần cái này cho enzyme. This one is for enzyme. Okay, I think that's all, right? I think that's all. What time is it? So it means I can end the video now, and we finish the part about transition elements, group and period. Okay, we'll start with periodic properties elements later, okay? Mình sẽ bắt đầu cái tính chất, chu kỳ của các nguyên tố này nọ sau này nha. Okay. Lunchtime. Okay, that's the end of my videos.
Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.